Đã được khơi thông và nó là một cái dòng sông rất là trong xanh. The new stock market building and the old HSBC headquarters. Và là cái sự kết hợp giữa cái tòa nhà chứng khoán mới cũng như là cái ngân hàng khối ngân hàng cũ. And a constant reminder of the 2007-2008 explosion of real estate. Và những cái công trình thì mỗi lần đi qua chúng ta đều nhắc tới là cái khủng hoảng kinh tế như khủng hoảng bất động sản thời kỳ những năm 2007 khi mà thị trường rất là nóng, và do đó thì cái công trình này hiện tại vẫn đang đứng yên chưa được làm gì. So we were here in January and are here again in April to tell you about the confidence and the promise that things were getting better. Chúng ta đã từng nhắc tới điều này vào hồi tháng 1 và bây giờ vào hồi tháng 4 chúng ta cũng đã nhắc tới là niềm tin, những cái lời hứa, và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục tìm hiểu về tất cả những cái điều đó. And in this room we've probably spoken to more foreign investors in the last quarter than we have done any time in the last 5 years. Và tôi cũng có tiết lộ luôn rằng là trong cái quý vừa qua và trong nửa đầu năm nay chúng tôi tại cái căn phòng này chúng tôi tiếp những nhà đầu tư nước ngoài và khách hàng nước ngoài chúng tôi nhiều hơn bất kỳ thời điểm nào vào trong vòng 5 năm vừa qua. But I have absolutely nothing to show for it. Tuy nhiên là mặc dù là cái trình kiến thật rất là thường xuyên nhưng họ cũng chưa có gì nhiều để nói cho chúng tôi. And still a great deal of talk, a great deal of interest, a great deal of enthusiasm, a great deal of hope and promise, but no real results. Có rất là nhiều những cái cuộc đàm phán tại đây, những cuộc nói chuyện tại đây, họ thể hiện cái sự quan tâm sâu sắc và trong toàn bộ thị trường. Tuy nhiên là cái kết quả cuối cùng thì chúng ta chưa có gì. And not because of a lack of effort or interest, but just because of a lack of decisiveness and obviously some outside influences. Không phải là do họ không có đủ quyết tâm, không có đủ cái sự quan tâm tới thị trường, mà do những cái yếu tố tác động bên ngoài cũng như là những cái yếu tố quyết định. So I'll just talk for a few minutes about some of the macro stuff, and then I'll hand over to Ms. Dung to take you through the office and residential piece. Tôi sẽ xin trình bày qua về cái tổng quan và cái triển vọng kinh tế trong quý 2 cũng như là trong thời gian sắp tới, và sau đó chúng ta sẽ nói tiếp về cái thị trường bất động sản. Another thing is I think this was our own building when we first got here 12 years ago. So another reason to like this picture. Có lý do nữa tôi thích cái bức tranh này là bởi vì cái tòa nhà này là nơi mà chúng tôi đặt chân đầu tiên tới thành phố Hồ Chí Minh cách đây 13 năm. It's where I had both my suitcases stolen. Okay, so some good news. This is good. I mean, the government's promised a little bit more, but at least it's moving in the right direction. Cái tin vui đầu tiên đấy là tốc độ tăng trưởng kinh tế thì rõ ràng là chính phủ đã có những cái quyết tâm hứa hẹn và họ đã thực hiện được cái lời hứa hẹn của họ, đó là cái tốc độ tăng trưởng kinh tế tiếp tục tăng trưởng. Obviously, this is quarter on quarter, and this is year on year. Tăng so với cùng kỳ năm trước và tăng so với quý trước. So obviously a bit of a 1% devaluation of the currency. I don't think it was a big secret, and the markets seem to have taken it in their stride. Cái tiền đồng được giảm giá 1% thì cái điều này tất cả mọi người cũng đã biết, và tôi nghĩ rằng là bản thân thị trường cũng đã đón nhận cái điều này. These FDI numbers obviously up this quarter, but down year on year. Về cái nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài thì là mặc dù là so với quý trước thì là tăng, nhưng là so với cùng kỳ năm trước thì giảm. Again, I think we expected that, and we're seeing a shift, a consistent and continual shift away from real estate into other areas such as manufacturing, and as well as manufacturing, a focus on IT and telecoms. Tất nhiên là trong cái thời gian vừa qua chúng ta cũng thấy một cái xu hướng chuyển dịch về cái nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài, thay vì vào cái nguồn vốn bất động sản nhiều hơn vào cái việc cái ngành hàng sản xuất, đặc biệt là sản xuất ngành hàng sản xuất thiết bị điện tử và công nghệ cao. But obviously the biggest indication, the biggest change has been the tourist arrivals, which obviously is like a needle and it moves very quickly, a bit like my heart rate. It really goes up and then goes down. Có một cái điểm sáng nữa đó là cái nguồn khách quốc
quý này thì tăng tới 21% so với cái cùng kỳ của năm trước. An area, another that we're always looking at, particularly for our retail sales, is this one here, the spend. The bankers are very worried that this isn't growing enough, and without the confidence increase in retail spend, then they feel that the recovery is still somewhere away. Sorry, sustainable recovery is still somewhere away. Về cái tổng doanh thu bán lẻ hàng hóa và dịch vụ thì cũng có một cái mức độ tăng trưởng ổn định, tăng so với cùng kỳ năm trước và tăng so với quý trước. Mặc dù các ngân hàng cảm thấy lo lắng về cái mức độ tiêu dùng trên thị trường, chúng ta nhận thấy rằng là sự tăng trưởng mặc dù là không quá cao nhưng nó ổn định. Obviously, the big news which got us onto, as I said, even my mother read about the problems in the industrial parks all the way from New York to Singapore and on all the big wires, international wires. So for Vietnam, we certainly were the centre of attraction for at least 2 weeks in May. Có một cái sự kiện nổi bật vào tháng 5 tất cả các anh chị cũng biết, đó là cái tình hình căng thẳng tại Biển Đông dẫn đến những cái cuộc biểu tình tại các khu công nghiệp Bình Dương, Đồng Nai và các khu công nghiệp ở ngoài miền Trung. Thì cái tin tức này đến ngay cả mẹ tôi ở Việt Nam cũng biết rất là rõ, và nó thu hút cái sự quan tâm chú ý của tất cả các phương tiện thông tin đại chúng ở trên thế giới tại Việt Nam trong 2 tuần của tháng 5. What I would like to do is focus on what the foreigners think about this, because obviously you write every day about what the locals think and what the government's doing. But let me tell you what the foreigners are thinking about. Và điều chúng tôi đặc biệt quan tâm đó là các cái nhà đầu tư nước ngoài thực sự, và những nhà đầu tư nước ngoài và những người nước ngoài họ thực sự nghĩ gì về cái sự kiện này. Tất cả các anh chị cũng đã biết về cái, có thể đọc qua báo chí, biết là bản thân người Việt Nam hay là những các nước xung quanh họ nghĩ gì, nhưng mà tôi xin được chia sẻ rằng là người nước ngoài họ nghĩ gì về cái sự kiện này. But I think you know that obviously loads and loads of flights were cancelled immediately. Tourist arrivals from China dropped off significantly, and many holidays have been cancelled for the rest of the year. Cái điều mà chúng tôi thấy đầu tiên đó là những cái chuyến bay tới Việt Nam từ Hồng Kông, Macau, từ các cái địa điểm ở Trung Quốc tới Việt Nam thì là đã bị hoãn. Một loạt các cái khách du lịch Trung Quốc thì họ đã tạm ngừng cái kế hoạch du lịch của họ tới Việt Nam từ đây cho đến cuối năm. But the Singaporeans, straight start Singapore, and the Malaysians, many investors that come and see us regularly, they cancel their trip because of safety implications. Còn những cái khách du lịch khác, ví dụ là ở Singapore hay Malaysia, họ hoãn cái chuyến du lịch họ tới Việt Nam bởi vì họ để đảm bảo cái sự an toàn cho họ, chủ yếu để đảm bảo cái sự an toàn cho họ. So even a month later, they were still feeling nervous that downtown Ho Chi Minh City was a dangerous place. Ngay cả một tháng sau khi mà những cái sự kiện này nó xảy ra thì họ vẫn còn lo lắng là không biết là tại cái trung tâm thành phố Hồ Chí Minh thì nó có an toàn cho họ hay không. So the fallout was much greater than just around the industrial parks and those people that were involved in manufacturing. It really spread across the whole, the city or the south or Vietnam was just painted with the same brush. Cái hậu quả của nó thì nó lan rộng hơn, nó lan rộng ra ngoài những cái khu công nghiệp, và nhiều người nghĩ rằng là có thể ngay cả chỉ là những cái khu công nghiệp hay là những cái khu lân cận thì mới bị ảnh hưởng, nhưng thực ra thì đối với những người cá nhân nước ngoài thì khi họ nghĩ tới những cái sự kiện này thì họ có một cái bức tranh về miền Nam Việt Nam nói chung, chứ không chỉ là các khu công nghiệp, và họ nghĩ rằng là khi họ tới Việt Nam, miền Nam Việt Nam thì là toàn bộ khu vực này là không an toàn. The government moved very quickly to address the issue and talk about what it was going to do to compensate the industrial and manufacturers, or industrial manufacturers that lost their factory or lost plant and machinery. Chính phủ đã hành động rất là kịp thời và kiên quyết trong cái việc là đền bù thỏa đáng cho những cái doanh nghiệp trong các khu công nghiệp mà bị thiệt hại do những cái vụ biểu tình đập phá này gây ra. And for about a month, there was a real feeling of let's work together. We're all in this together. Và trong vòng một tháng vừa qua, chúng ta có được những cái niềm tin rằng là chính phủ thực sự đã sát cánh cùng với các nhà đầu tư để giải quyết những vấn đề này một cách
but very quickly what happens is that each country has a relationship with China. Each country has a different relationship with China. Và rõ ràng là không chỉ Việt Nam mà bất kỳ một cái nước nào cũng có những mối quan hệ riêng của họ, có những mối quan hệ ngoại giao riêng của họ với Trung Quốc. And obviously the trade and the other issues with China overcome the Vietnam issue with China. Và rõ ràng là cái mối quan hệ ngoại thương của những nước này đối với Trung Quốc thì cũng đã có những cái tác động và cũng có cái mối liên hệ qua lại giữa cái mối quan hệ với Việt Nam. So again, it will be interesting to see how this plays out over the next 6 months, because obviously Korea and China is a different relationship from Vietnam to China. Và sẽ rất là thú vị để chúng ta tiếp tục theo dõi cái mối quan hệ ngoại giao, mối quan hệ ngoại thương giữa các nước này trong vòng 6 tháng tới. Vì rõ ràng mối quan hệ giữa Hàn Quốc với cả Việt Nam và Hàn Quốc với Trung Quốc sẽ khác mối quan hệ giữa Việt Nam và Trung Quốc. But obviously we still need Korea. Và tất nhiên là chúng ta vẫn cần cái nhà đầu tư đến từ Hàn Quốc. We've seen some good, sizable transactions in the real estate sector. These transactions I think you've read about, written about, and of course they take a long time to come through. But at least Vietnam in the real estate sector hasn't been completely forgotten about. Trong cái nửa đầu năm nay chúng ta có một vài những cái dự án lớn để đầu tư có cái nguồn vốn đầu tư nước ngoài rót vào. Ví dụ những cái dự án chúng tôi kể đây là những dự án, một trong những dự án đó thì đã được thương thảo trong một cái khoảng thời gian rất là lâu rồi. And obviously you can see here that it's still a sizable piece of the FDI, the total amount. And it's still, because these figures are now so much lower than they used to be, even a few small transactions here can still be a sizable jump in the percentage of real estate as the total of FDI in the country. Mặc dù là lúc trước tôi còn nói là cái nguồn vốn đầu tư vào cái lĩnh vực bất động sản thì nó có giảm đi rất là nhiều, tuy nhiên là nó cũng chiếm một cái lượng khá lớn trong cái thời gian từ đầu năm nay là khoảng 10%. Nhờ có một vài những cái dự án mà có vốn đầu tư nước ngoài lớn như này thì là cái tổng vốn vào lĩnh vực bất động sản là chiếm tới 10% và tăng 65% trong cái cùng kỳ. And obviously we hope that these continued investments into VSIP and into industrial and manufacturing will continue, because this really is very, very important. Và tất nhiên là nếu chúng ta nhìn vào cái dự án đầu tiên được đầu tư là vào VSIP thì chúng ta cũng hy vọng rằng là những cái dự án này nó sẽ là những dấu hiệu tích cực và nó sẽ là những cái cho chúng ta những niềm tin rằng là cái thị trường khu công nghiệp vẫn sẽ là những cái thị trường ổn định để đầu tư. Another area that's been continuing but very, very slowly, and it's difficult to see perceivable changes, but obviously the EU relationship for the free trade agreement, the continued Trans-Pacific partnership talks, and further FTA rounds with South Korea, all very, very important. Và đương nhiên chúng ta không quên những cái cuộc đàm phán song phương để giúp chúng ta có được những cái hiệp định thương mại, ví dụ như là hiệp định thương mại giữa EU và Việt Nam đang được thúc đẩy đàm phán để cố gắng là kết thông qua trong cuối năm 2014, hay là cái hiệp định xuyên Thái Bình Dương cũng như là những cái hiệp định song phương với Hàn Quốc, thì tất cả những cái hiệp định thương mại này nó sẽ rất là quan trọng để thúc đẩy cái nền kinh tế của Việt Nam. You can see here I was in Washington last Wednesday talking to senators and congressmen from in Washington, and their interest in TPP is still strong, but their interest in doing a deal in 2014 is very weak, and it won't really happen until, they believe, until 2015. So still there, still alive, but moving very, very slowly. Và vừa mới tuần trước thôi tôi cũng có một cái chuyến đi tới Washington ở Mỹ trong vòng một tuần để làm cái công cuộc vận động hành lang cho cái quá trình thúc đẩy cái đàm phán xuyên Thái Bình Dương tại Mỹ. Tôi có làm việc với các thượng nghị sĩ tại Mỹ. Tuy nhiên là điều mà tôi nhận thấy rằng là họ rất là quan tâm tới cái việc thúc đẩy quá trình đàm phán này, nhưng mà có thể là họ thấy rằng là từ đây cho đến cuối năm 2014 chưa chắc là cái hiệp định này sẽ được thông qua.
So the big lesson that we've learned from Q2 2014 is one of substitution. Cái điều mà chúng ta nhận thấy vào cái quý 2 năm 2014 này đó là cái sự kiện những cái sự kiện mà dẫn tới những cái bất ổn trong cái ổn định chính trị. We're going to have to find other tourists to substitute the loss of tourists from mainland China. Và cũng nhờ những cái sự kiện đấy chúng ta cũng nhận thấy có những cái sự thay thế, ví dụ như rõ ràng là cái khách du lịch đến từ Trung Quốc thì giảm đáng kể, nhưng cái nguồn khách từ các nơi khác thì lại tăng, và do đó thì cái tổng khách du lịch tới thành phố trong 6 tháng đầu năm nay thì vẫn tăng so với những năm trước. We're going to have to find other markets and other sources of weave and yarn other than China for our garments and textiles business. Và rõ ràng là về mặt hàng xuất khẩu chẳng hạn thì là một thời gian dài thì ngành hàng may mặc và dệt may nó là ngành hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam, thì hiện tại thì cái ngành hàng điện thoại và linh kiện lại vươn lên đứng đầu, và đó là cái mặt hàng thay thế cho cái mặt hàng xuất khẩu chủ lực là dệt may. And in a way, if there's any positive from the disturbances and demonstrations in May, it's going to force us to find new markets, both for our tourists and obviously new markets for us to find the weave and the yarn. Và rõ ràng nếu mà để nói về một cái mặt tích cực của những cái bất ổn mà xảy ra, những cái sự kiện biểu tình tại chống đối Trung Quốc, thì chúng ta có thể thấy rằng cái điều tích cực đó là chúng ta đã Việt Nam buộc phải tìm ra những cái mặt hàng thay thế, những cái thị trường thay thế để chúng ta không phải lệ thuộc quá nhiều vào cái ngành hàng diệt. So obviously the stock market reacted very sharply, as you would expect. Cái thị trường chứng khoán thì luôn luôn nó là cái biểu đồ và nó đã ảnh hưởng, nó đã phản ứng ngay lập tức với những cái sự kiện vừa xảy ra, do đó thị trường cái chỉ số chứng khoán giảm vào cái thời điểm tháng 5. We're still talking about our NPLs, we're still talking about the landlord, we're still talking about the asset management company, all of which still yet to produce real results. Chúng ta cũng đã nói rất là nhiều về những cái công ty quản lý quỹ tài sản, công ty quản lý tài sản. Tuy nhiên là cái này thì cũng chưa có những cái thay đổi gì thực sự là đáng kể. Business climate, confidence in the market seems to be improving, which is a good sign. Really started improving since the end of 2014. Ông Trump thì hàng năm thì sẽ đưa ra những cái hàng quý luôn đưa ra những cái chỉ số về cái môi trường kinh doanh tại Việt Nam, và theo những cái thông cáo mới đây nhất của họ thì vào thời điểm thứ 2 năm 2014 thì cái chỉ số môi trường kinh doanh này đã tăng lên cái mức rất là cao, gần cái mức rất là cao tại thời điểm năm 2011 và vẫn đang trên đà tiếp tục tăng. And all the other things seem to be looking a lot more positive, including obviously the monetary policy with interest rates remaining low. Cái chính sách tài khóa và tài chính thì vẫn đang được nhà nước áp dụng một cách linh hoạt và điều chuyển, chính là chúng ta có cái niềm tin vào thị trường. As I said, the VAMC has yet to really show results. It's talking to other groups to try and help, but at the same time, as much as they may be talking to foreign companies to come in and advise them, the reality is unless the law about who can own property and how you can own it, unless that changes, it's really just talk. Công ty quản lý tài sản thì đã bắt đầu tiếp cận với các nhà đầu tư nước ngoài, các nhà đầu tư tài chính nước ngoài để họ bán những cái nguồn tài sản của họ. Và bên cạnh đó thì trong cái thời điểm quý 2 vừa rồi thì họ có những cái mức tiến triển nhất định bằng cách là họ cũng nói chuyện với các công ty tư vấn nước ngoài để là có thể là tư vấn về cái quá trình bán hàng, tư vấn về môi giới các nhà đầu tư. Tuy nhiên tôi tin rằng đây cũng chỉ dừng lại một cái quá trình nói chuyện, cũng chưa có được những cái kết quả cụ thể. So lots and lots of hard work, lots of things that have gone right for Vietnam in the second quarter, and quite a few things that have gone wrong, still unresolved. So on that note, I will leave Ms. Dung to talk about the revised real estate law, and see you in half an hour. Thank you very much. Và rõ ràng là có rất nhiều những cái điều mà chúng ta sẽ phải tiếp tục đợi chờ
chờ những cái kết quả trong vòng nửa năm tới, và có những cái điều có thể sẽ đi đúng cái hướng chúng ta mong đợi, có điều có thể đi không sai hướng, và sẽ hẹn gặp lại các anh chị vào những cái quý tiếp theo, và tôi sẽ quay trở lại để trả lời câu hỏi của anh chị. Very good. Cái slide tiếp theo của cái này là chúng tôi có đề cập một chút về cái luật đất đai sửa đổi hay luật đất đai mới mà có hiệu lực vào đúng ngày hôm nay. Thì cái này thì tôi cũng xin là trong vòng 2 ngày nữa thì CBRE sẽ đưa ra một cái viewpoint, có nghĩa là cái nhận định của chúng tôi về cái luật này. Chúng tôi đã đưa ra những cái thay đổi lớn, chủ yếu, và nó có tác động như thế nào đối với thị trường và tác động như thế nào đối với foreign investment, đối với cái đầu tư nước ngoài. Thì trong vòng 2 ngày nữa chúng tôi sẽ gửi cho tất cả các anh chị cái bản nhận định chung của chúng tôi về cái điều này. Tôi xin phép được đi vào cái thị trường về từng ngành hàng của thị trường bất động sản. Thì đầu tiên về cái thị trường văn phòng, chúng ta thấy rằng là trong cái quý này không có một cái tòa nhà văn phòng hạng A nơi nào đi vào sự hoạt động. Đầu tiên nhất là cái tòa nhà văn phòng hạng C, đó là tòa nhà Sanco Office Building ở trên bến Trương Dương. Thì tòa nhà này là hạng C. Thì về cái phân khúc hạng C của văn phòng của chúng tôi chỉ thống kê về cái nguồn cung ra thị trường, và chúng tôi không thống kê về cái kết quả kinh doanh. Kết quả kinh doanh chúng tôi thống kê cho thị trường hạng A, của phân khúc hạng A, của phân khúc hạng B của thị trường văn phòng. Thế thì về cái diện tích thực thuê mới trong cái quý vừa rồi á, thì thị trường văn phòng cái mức thực thuê mới ở cái mức là rất là hạn chế. Đối với phân khúc hạng A là chỉ khoảng tầm 2.000 m², phân khúc hạng B chỉ khoảng tầm 8.000 m². Có nghĩa là chúng ta giảm khá nhiều so với quý trước và cùng kỳ năm ngoái. Lý do chủ yếu là bởi vì chúng ta không có một nguồn cung mới nào đưa vào thị trường. Còn tại cái tòa nhà hạng A và hạng B hiện tại thì cái tỷ lệ trống hầu như còn lại rất là ít. Tại cái phân khúc hạng A tỷ lệ trống chỉ còn khoảng 10%, và phân khúc hạng B tỷ lệ trống cũng chỉ còn 8%. Như vậy là kể cả nguồn cung mới và kể cả nguồn cung hiện hữu thì chúng ta cũng không có nhiều để đáp ứng cái nhu cầu thuê văn phòng trên thị trường. Ở đây thì các anh chị có thể thấy là cái nguồn cung của hạng B và hạng A, thì cái tỷ lệ trống của hạng A và B mặc dù đã rất là thấp rồi, thế nhưng mà lại vẫn tiếp tục giảm trong quý vừa rồi. Cái đây cũng là một tín hiệu tích cực, tín hiệu tốt, đặc biệt đối với những cái chủ tòa nhà văn phòng, bởi vì họ có lợi thế hơn trong việc là tăng cái giá bán một chút, tăng cái giá cho thuê một chút lên, đặc biệt là tại cái tòa nhà hạng A chủ chốt như là Duong hay là President Place. Thì trong quý vừa rồi thì một vài tòa nhà lại tiếp tục phủ đầy thêm cái diện tích trống của họ như là President Place hay là Vitesco. Cái biểu đồ này cho chúng ta thấy rằng là cái giá thuê văn phòng của cả hạng A và hạng B thì hiện tại chúng ta đang đi theo hình chữ U, có nghĩa chúng ta đã vượt qua được cái đáy. Cách đây khoảng 2-3 quý chúng ta chưa dám khẳng định rằng là đã vượt qua đáy hay chưa, bởi vì chúng ta chưa có được một cái chu kỳ của cái thị trường giá thuê. Tuy nhiên là ở đây chúng ta có thể thấy rằng là chúng ta đã vượt qua được cái khoảng đáy ít nhất là khoảng 4 quý cho đến 6 quý, và hiện tại chúng ta đang ở cái mức là khoảng 35 đô hoặc 32 đô một mét vuông cho thị trường hạng A và khoảng 20 đô một mét vuông cho cái phân khúc ở văn phòng hạng B. Cũng tương tự như vậy với cái tỷ lệ trống, thì bên cạnh cái việc là giá thuê tăng lên thì tỷ lệ trống giảm đi, và ở đây chúng ta thấy rõ là cái mức giảm đi một cách đáng kể đối với cả hạng A và hạng B. Tại CBRE chúng tôi có một cái hàng quý chúng tôi có một cái so sánh về các mức giá tăng trưởng, cái tốc độ tăng trưởng giá trong khu vực, và ở đây các anh chị có thể thấy là tại cái thị trường khu vực châu Á Thái Bình Dương thì thành phố Hồ Chí Minh là nằm trong 5 cái thành phố mà có cái tốc độ tăng trưởng giá thuê của 3 tòa nhà văn phòng chủ chốt nhất mỗi thị trường, là có cái mức tăng trưởng giá là cao, nằm trong cái top 5. Thì ở đây thành phố Hồ Chí Minh có mức tăng trưởng giá là 7,9%. Ở đây chúng tôi chỉ kể cái mức độ tăng trưởng giá của 3 tòa nhà văn phòng chủ chốt tại mỗi thành phố. Thì ở đây các anh chị có thể thấy là nhìn chung thì là toàn bộ thị trường châu Á Thái Bình Dương có mức độ tăng trưởng về giá thuê là khoảng 2,9%, so với tại thị trường châu Mỹ là 3,3%. Còn đây là thị trường châu Phi, châu Âu và Trung Đông thì lại có mức độ giảm.
diện tích thực thuê mới trung bình của 3 năm qua nó nằm ở khoảng 20.000 m² cho mỗi quý. Tuy nhiên là tại cái thời điểm quý 1, quý 2 và nghĩa là trong vòng 3 quý vừa qua, chúng ta thấy diện tích thực thuê mới luôn luôn thấp hơn cái mức trung bình ở trên thị trường. Điều này là do là bởi vì là trong vòng 3 quý vừa qua chúng ta hầu như không có cái dự án mới nào được đưa vào thị trường. Tất cả các dự án hiện hữu thì hầu như đã được lấp kín và phủ đầy. Về cái khách thuê á, thì điều chúng tôi nhận thấy một cái điều mà rất là rõ mà chúng tôi nhận thấy về khách thuê đó là cái số lượng khách thuê mà họ chuyển văn phòng, nghĩa là relocation, có nghĩa là họ chuyển văn phòng từ một địa điểm này sang một địa điểm khác. Có những cái văn phòng họ quyết định họ chuyển từ khu vực ngoài trung tâm vào khu vực trong trung tâm, nhưng lại có những cái công ty họ quyết định chuyển từ trung tâm ra ngoài khu vực trung tâm để đổi lấy một cái diện tích rộng hơn. Thì tùy vào nhu cầu của mỗi nơi thì chúng tôi nhận thấy rằng là cái nhu cầu mà dành cho diện tích cái nhu cầu chuyển văn phòng do cái nhu cầu thuê mặt bằng văn phòng để nhằm mục đích là chuyển văn phòng thì chiếm một cái tỷ lệ rất là lớn về cả số lượng cũng như là cái diện tích, cái diện tích thuê chúng ta có thể thấy ở đây. Trong khi đó cái thuê mới thì mặc dù là trong năm 2013 chúng ta thấy rằng công ty thuê mới thì nó tăng lên, tuy nhiên vào trong nửa đầu năm 2014 thì nó có giảm đi. Thì cái này thì cũng do là chúng ta mới ở nửa đầu năm nay, chúng ta có thể nó chưa đại diện cho toàn bộ cả một năm 2014. Về cái lĩnh vực của các khách thuê văn phòng mới thì chúng ta thấy rằng chủ yếu nó tập trung vào dịch vụ tài chính và tư vấn. Vì ở đây chúng ta nói tới những văn phòng hạng A và hạng B thì chủ yếu những cái khách thuê là các công ty tài chính tư vấn từ nước ngoài. Cái nguồn khách thuê chủ yếu của chúng ta vẫn là đến từ khu vực châu Á, Thái Bình Dương, đặc biệt là từ Nhật, Hàn Quốc, và một phần là chúng ta đến từ Singapore, Malaysia. Ngoài ra có một cái mà chúng tôi nhận thấy tăng trưởng lớn trong quý này đó là một khách đến từ